Gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện khu vui chơi đầu tiên dành cho những chú chó với một không gian thoáng mát rộng rãi và chỉ cần bỏ ra từ 15 cho đến 30.000 đồng vé vào cổng, mọi người đã có thể có được một chỗ vui chơi thoải mái cùng những chú cún của mình. Điều này đã thu hút nhiều người đến đây, nhất là đối với những người yêu thích vật nuôi. Khu vui chơi này có diện tích khoảng 1 ha, nằm trên đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7. Ở đây, các chú chó sẽ được vui chơi thỏa thích với nhiều môn như vượt chướng ngại vật, leo cầu thang và bơi lội. Với nhiều gia đình, việc đưa thú cưng đi chơi ngày cuối tuần đã trở thành thói quen thường xuyên. Anh cũng tới đây để cho cún cưng của mình hòa nhập với cái môi trường sinh hoạt của những cái bạn bè của nó đó, cho nó vui. Vì em muốn chơi với lại cháu của em nên em dẫn nó đến đây. Em thấy rất là vui khi được thấy mấy cháu của em chơi đùa. Ở từng khu vực, chủ nhân khu vui chơi còn cẩn thận chia thành 2 nơi riêng biệt dành cho chó lớn và chó nhỏ khác nhau để đảm bảo an toàn cho những chú chó. Nước ở hồ bơi luôn được vệ sinh sau mỗi lần chó tắm xong và sau 2 ngày, hồ sẽ được thay toàn bộ bằng nước mới. Tôi thấy nó rất là vui, nó có hồ bơi, sân chơi thì thoáng mát rộng rãi. Với lại phần bé chó nhà tôi thì nó cũng ít đi chơi, nên tôi muốn ở đây nó có thể là tìm kiếm bạn bè, kết bạn nhiều hơn và cho bé nó dạn dĩ ra. Lý do mà tôi mở cái này đó là lý do là tôi yêu chó và tôi chỉ thích là nó có một cái sân chơi để mà là nó được chạy chơi tắm táp cho nó thoải mái, không có một cái gì ràng buộc. Còn nếu mà ra công viên thì nó không có cái giới hạn thì người ta sợ mất chó. Đến với khu vui chơi, mỗi chủ nhân phải tự bảo vệ cún cưng để tránh dẫn đến sự va chạm lẫn nhau trong quá trình vui đùa. Ngoài ra, một điều bắt buộc là các chủ nhân phải tự dọn vệ sinh cho chó của mình. Đây là một sân chơi mới dành cho những chú cún cưng, vừa là nơi giúp cho những chú chó có không gian vận động, đồng thời cũng là nơi để những người yêu chó có cơ hội giao lưu, gặp gỡ.